Rồi mọi người biết máy lọc nước Xtreme của mình rồi đúng không? Thì đây là cái bộ minh họa demo nè, đây là cái máy của mình ha. Và đây là minh họa của nước dơ nè, đang màu đỏ và đi qua đây, lọc từ đây qua đây ha. Đây, mọi người thấy cái dây màu đỏ không? Và từ đó nó sẽ lọc qua bộ phận bên này. Và bộ phận bên này là giống như là cái vòi nước ở nhà mình á, thì Thi sẽ mở nước lên ha. Rồi, thì hiện tại là nước này là nước từ cái thùng màu đỏ này, là nước chưa lọc này. Đó, và bây giờ mình sẽ mở qua nước lọc để mình coi là nó rõ như thế nào ha. Đây là nước lọc này, mọi người thấy không? Trắng tinh luôn. Đó, đây là nước dơ. Đó, mọi người thấy không? Là cái hệ thống này mình có thể lọc trực tiếp từ nước ở hệ thống thủy cục và uống ngay lập tức được luôn. Đó, nước dơ nè, nước đã lọc qua để sử dụng nè, rất là tuyệt vời. Rồi mọi người ơi, nhớ mua cho mình một cái máy Xtreme để xài nha, uống nước sạch nha, để sống khỏe nha.